Bạn có bao giờ tự hỏi điều gì xảy ra sau khi chúng ta qua đời? Thần thức của một người mất sẽ đi đâu, và liệu chúng ta có thể làm gì để giúp họ? Trong cuộc sống, khi một người thân ra đi, không ít gia đình tổ chức các buổi lễ cầu siêu với mong muốn giúp họ siêu thoát, an yên ở thế giới bên kia. Nhưng tại sao lại cần cầu siêu? Liệu nghi thức này có thực sự mang lại tác dụng, hay chỉ là một niềm tin để người sống cảm thấy an ủi? Và điều quan trọng nhất, nếu không cầu siêu thì người mất sẽ ra sao? Trong video hôm nay, chúng ta sẽ cùng khám phá ý nghĩa sâu sắc đằng sau nghi lễ cầu siêu trong Phật giáo, giải đáp những câu hỏi mà có lẽ bạn luôn tò mò nhưng chưa từng được trả lời rõ ràng. Hãy cùng tìm hiểu, vì biết đâu, điều này không chỉ giúp bạn hiểu thêm về tâm linh mà còn khiến bạn nhìn cuộc sống theo một cách khác. Trong đạo Phật, cầu siêu là một nghi thức mang ý nghĩa vô cùng sâu sắc, không chỉ dành cho người đã khuất mà còn có giá trị đối với người còn sống. Theo giáo lý nhà Phật, khi một người rời khỏi cõi đời, họ không lập tức tái sinh vào một cảnh giới mới. Thay vào đó, thần thức của họ bước vào một giai đoạn trung gian, gọi là thân trung ấm. Giai đoạn này kéo dài khoảng 49 ngày, và trong khoảng thời gian này, thần thức của họ vẫn chịu ảnh hưởng rất lớn từ nghiệp lực mà họ đã tích lũy khi còn sống. Cầu siêu, theo đúng nghĩa, là một hành động của lòng từ bi, giúp thần thức của người mất được an ủi, dẫn dắt ra khỏi các khổ đau và vọng tưởng. Trong kinh điển Phật giáo, đặc biệt là kinh A-di-đà, pháp môn tịnh độ giảng dạy rằng, nhờ vào sự niệm Phật và hồi hướng công đức từ người thân, thần thức của người đã khuất sẽ được dẫn dắt về cõi Tây Phương Cực Lạc, một cảnh giới của sự thanh tịnh và giải thoát, nơi không còn sự khổ đau của luân hồi. Tại sao cần cầu siêu? Trong quan niệm Phật giáo, khi một người mất, họ có thể chưa hiểu rằng mình đã rời xa cõi đời. Một số thần thức vẫn mang theo những bám chấp về tài sản, tình cảm hoặc những oán hận chưa được hóa giải. Những chấp niệm này khiến họ bị mắc kẹt trong trạng thái khổ đau, không thể siêu thoát hoặc có nguy cơ tái sinh vào các cảnh giới thấp như địa ngục, ngạ quỷ hoặc súc sinh. Chính vì vậy, người thân còn sống thông qua việc tổ chức lễ cầu siêu, tụng kinh, niệm Phật và làm các việc thiện hồi hướng công đức, sẽ giúp họ buông bỏ những chấp niệm này, hướng thần thức của họ tới ánh sáng từ bi và giải thoát. Thành tâm là yếu tố quan trọng nhất. Trong kinh Địa Tạng Bồ Tát Bổn Nguyện, Đức Phật dạy rằng, tất cả chúng sinh đều do nghiệp lực mà thọ sanh, nhưng nghiệp lực không cố định, có thể thay đổi nhờ vào sức mạnh của sự thành tâm và công đức. Câu nói này nhấn mạnh rằng, mặc dù thần thức của người mất chịu ảnh hưởng từ nghiệp báo, nhưng nhờ vào sự thành tâm của người sống, từ việc tụng kinh, niệm Phật đến làm thiện hạnh, thần thức ấy sẽ nhận được năng lượng tích cực để giảm bớt nghiệp lực xấu, tiến gần hơn tới sự siêu thoát. Lễ cầu siêu không chỉ dành cho người mất. Không chỉ có giá trị với người đã khuất, cầu siêu còn giúp người còn sống được an lòng. Việc tham gia tụng kinh, niệm Phật, làm phước chính là cách để chúng ta gieo trồng hạt giống thiện lành cho chính mình. Điều này không chỉ giúp giảm bớt khổ đau mà còn tạo ra môi trường tích cực, nơi lòng từ bi và sự tri ân được nuôi dưỡng. Tóm lại, cầu siêu không chỉ là một nghi thức tâm linh, mà còn là sự thể hiện lòng hiếu thảo, lòng từ bi và ý thức về nhân quả sâu sắc của con người. Đó là cách để chúng ta giúp người mất tìm thấy sự an lạc, đồng thời giúp chính mình sống một đời ý nghĩa hơn. Trong Phật giáo, cầu siêu không chỉ mang ý nghĩa cầu mong cho người mất được siêu thoát mà còn có tác dụng sâu xa đối với cả người sống và sự kết nối giữa hai cõi âm dương. 1. Đối với người đã khuất, giải thoát khỏi chấp niệm và nghiệp lực. Theo giáo lý nhà Phật, khi một người qua đời, thần thức của họ thường bị ảnh hưởng bởi nghiệp lực mà họ đã tạo ra trong cuộc sống. Nếu nghiệp thiện nhiều, họ dễ dàng siêu thoát và tái sinh vào cảnh giới tốt đẹp. Nhưng nếu nghiệp ác nặng nề, thần thức sẽ bị cuốn vào các cõi khổ đau như địa ngục, ngạ quỷ hoặc súc sinh. Việc cầu siêu qua tụng kinh, niệm Phật và hồi hướng công đức có tác dụng như một ngọn đèn soi sáng đường đi cho người mất. Hóa giải chấp niệm, khi còn sống, họ có thể để lại nhiều dính mắc về tài sản, gia đình hoặc những mâu thuẫn chưa được giải quyết. Việc tụng kinh, đặc biệt là kinh A-di-đà hoặc kinh Địa Tạng, giúp thần thức hiểu rõ lẽ vô thường, buông bỏ những chấp niệm để tiến đến giải thoát. Chuyển hóa nghiệp lực, nghiệp xấu có thể được giảm nhẹ nhờ vào công đức mà người thân làm và hồi hướng. Đức Phật dạy rằng, khi một người còn sống làm việc thiện, công đức ấy không chỉ dành cho họ mà còn có thể chia sẻ cho người mất,
2. Đối với người sống, an tâm và tích lũy phước báu. Cầu siêu không chỉ là một hành động dành cho người đã khuất mà còn là cơ hội để người sống tự hoàn thiện tâm thức và đời sống của mình. Mang lại sự an lành trong tâm hồn, khi tổ chức lễ cầu siêu, người thân thường cảm thấy nhẹ nhõm và thanh thản hơn. Đây không chỉ là sự an ủi tinh thần mà còn là sự giải thoát khỏi cảm giác day dứt hoặc hối tiếc. Tích lũy phước báu, việc tụng kinh, niệm Phật hoặc làm thiện hạnh như bố thí, phóng sinh, xây dựng chùa chiền, vân vân, không chỉ hồi hướng công đức cho người mất mà còn gieo thêm hạt giống lành cho chính mình. Những việc này giúp người sống giảm bớt nghiệp lực, tăng trưởng trí tuệ và lòng từ bi. Tăng cường lòng hiếu thảo, cầu siêu là dịp để con cháu thể hiện lòng tri ân đối với ông bà, cha mẹ hoặc người thân đã khuất. Đức Phật từng dạy trong kinh Địa Tạng, người biết hiếu kính cha mẹ không chỉ được trời, người khen ngợi mà còn tích đức cho nhiều đời sau. 3. Tạo sự kết nối tâm linh giữa hai cõi. Lễ cầu siêu là một hình thức kết nối thiêng liêng giữa người sống và người đã mất. Theo quan niệm Phật giáo, mặc dù người mất đã rời xa cõi trần, nhưng họ vẫn có thể cảm nhận được tình cảm và sự thành tâm của người sống qua các nghi lễ tâm linh. Truyền năng lượng tích cực, khi người thân tụng kinh, niệm Phật với tâm thành kính, năng lượng thiện lành này sẽ được chuyển hóa đến thần thức của người mất, giúp họ giảm khổ đau và sớm được siêu thoát. Giúp hóa giải oán nghiệp đối với những người mất trong hoàn cảnh oan ức hoặc có mâu thuẫn với người thân. Việc cầu siêu cũng giúp hóa giải những nghiệp chướng giữa hai bên, mang lại sự bình yên cho cả người sống và người chết. 4. Ý nghĩa về mặt nhân quả. Đức Phật dạy rằng, nhân quả là chân lý bất biến, nhưng nghiệp có thể chuyển hóa bằng sự nỗ lực và công đức. Việc cầu siêu chính là một minh chứng sống động cho giáo lý này. Người mất nhờ vào công đức mà người sống hồi hướng sẽ giảm bớt nghiệp lực xấu, từ đó có cơ hội tái sinh vào các cảnh giới tốt đẹp hơn. Đồng thời, người sống cũng tích lũy thêm thiện nghiệp, tạo nên những nhân lành cho tương lai. Việc cầu siêu không chỉ là một nghi thức mang tính hình thức mà là một hành động cụ thể, xuất phát từ lòng từ bi và trí tuệ của đạo Phật. Nó giúp người mất tìm được ánh sáng giải thoát, đồng thời giúp người sống tích lũy phước báu và sống trọn vẹn hơn với lòng tri ân và tình yêu thương. Trong đời sống tâm linh của người Việt, hai nghi lễ cầu siêu và cầu an đều mang ý nghĩa sâu sắc, nhưng không ít người thường nhầm lẫn giữa chúng. Để hiểu rõ hơn, chúng ta cần làm sáng tỏ mục đích, đối tượng và giá trị mà mỗi nghi lễ mang lại. Cầu siêu là nghi lễ dành cho người đã khuất, với mục đích giúp thần thức của họ được siêu thoát, thoát khỏi những khổ đau của các cảnh giới thấp và hướng đến sự an lạc ở cõi lành. Theo giáo lý nhà Phật, sau khi một người qua đời, thần thức của họ bước vào giai đoạn trung ấm, kéo dài 49 ngày, nơi nghiệp lực sẽ quyết định họ tái sinh vào cõi nào. Những người có nghiệp thiện lớn có thể được tái sinh vào các cõi an lành như cõi người hoặc cõi trời. Nhưng những ai mang nghiệp ác nặng nề sẽ phải chịu khổ đau ở các cảnh giới như địa ngục, ngạ quỷ hoặc súc sinh. Việc cầu siêu thông qua tụng kinh, niệm Phật và hồi hướng công đức là hành động mang ý nghĩa từ bi lớn lao. Nó giúp người mất buông bỏ chấp niệm, hóa giải nghiệp lực xấu và được dẫn dắt đến cảnh giới an lạc. Các kinh thường được tụng trong lễ cầu siêu là kinh A-di-đà, kinh Địa Tạng hoặc kinh Vu Lan. Những việc làm thiện như bố thí, phóng sinh, cúng dường chùa chiền cũng góp phần hồi hướng công đức cho người mất, giúp họ nhẹ bớt nghiệp lực để sớm siêu thoát. Trong khi đó, cầu an là nghi lễ dành cho người sống, thường được thực hiện khi một người gặp khó khăn trong cuộc sống, đối mặt với bệnh tật, tai ương hoặc những bất an trong tâm hồn. Nghi lễ này có mục đích cầu mong sức khỏe, bình an và sự thuận lợi trong công việc, gia đình. Theo giáo lý nhân quả của nhà Phật, những khổ đau mà con người gặp phải trong hiện tại đều bắt nguồn từ nghiệp lực quá khứ và hiện tại. Việc cầu an là cơ hội để chuyển hóa nghiệp lực thông qua năng lượng từ bi, công đức và sự thành tâm. Trong lễ cầu an, các kinh thường được tụng là kinh Phổ Môn, kinh Dược Sư hoặc kinh Đại Bi. Ngoài ra, việc làm thiện như bố thí, phóng sinh hay cúng dường cũng mang lại năng lượng tích cực, giúp người sống vượt qua khó khăn, đồng thời tạo thêm phước báu cho chính mình. Cầu an thường được tổ chức vào đầu năm, các dịp lễ lớn hoặc khi cá nhân hay gia đình đối diện với những thử thách lớn trong cuộc sống. Điểm giống nhau giữa cầu siêu và cầu an là cả hai đều xuất phát từ lòng từ bi và đều dựa trên nguyên lý nhân quả. Tuy nhiên, sự khác biệt nằm ở đối tượng và mục đích.
cầu siêu dành cho người đã mất, giúp họ siêu thoát và giảm bớt nghiệp lực. Trong khi cầu an hướng đến người sống, giúp họ có sức khỏe, bình an và vượt qua nghịch cảnh. Việc hiểu rõ sự khác biệt giữa cầu siêu và cầu an không chỉ giúp chúng ta thực hiện nghi lễ đúng cách mà còn thể hiện lòng thành kính và ý thức sâu sắc với giá trị tâm linh. Cầu siêu là lời gửi gắm sự trợ duyên từ người sống để người mất được an nghỉ nơi cảnh giới lành, còn cầu an là cách gieo năng lượng tích cực để người sống thêm vững vàng và ý nghĩa trong cuộc đời. Hai nghi lễ, tuy khác nhau, nhưng đều nhắc nhở chúng ta về lòng từ bi, sự hiếu thảo và ý thức gieo nhân lành trong cuộc sống. Cầu siêu không chỉ là một nghi thức tôn giáo mà còn mang ý nghĩa nhân văn sâu sắc, phản ánh tinh thần từ bi, hiếu thảo và ý thức về luật nhân quả trong văn hóa Phật giáo. Trong thế giới hiện đại, khi con người ngày càng bị cuốn vào nhịp sống hối hả và vật chất, việc tổ chức cầu siêu như một lời nhắc nhở sâu sắc về mối liên kết thiêng liêng giữa người sống và người đã khuất. Trước hết, cầu siêu thể hiện lòng hiếu thảo của người sống. Theo truyền thống Á Đông, hiếu đạo là nền tảng đạo đức quan trọng nhất trong đời sống gia đình. Khi một người thân qua đời, việc cầu siêu không chỉ đơn thuần là một nghi thức mà còn là cách để con cháu báo đáp công ơn, sinh thành và dưỡng dục. Đức Phật từng dạy, phụ mẫu tại đường như Phật tại thế, cha mẹ là những vị Phật sống mà chúng ta phải kính trọng. Sau khi cha mẹ qua đời, việc tổ chức cầu siêu không chỉ là hành động tri ân mà còn là sự thực hành đạo hiếu một cách trọn vẹn. Thứ hai, cầu siêu nhắc nhở về luật nhân quả và ý nghĩa của việc tu tập. Đức Phật dạy rằng cuộc đời con người bị chi phối bởi nghiệp lực, kết quả của những hành động, lời nói và ý nghĩ đã tạo ra trong quá khứ và hiện tại. Thần thức của người đã khuất, nếu mang theo nghiệp xấu, sẽ gặp nhiều đau khổ ở các cảnh giới thấp. Việc cầu siêu giúp thần thức nhận được năng lượng từ bi từ người sống, hóa giải bớt nghiệp lực và có cơ hội tái sinh vào cõi an lành. Đồng thời, nghi lễ này cũng nhắc nhở người sống về tầm quan trọng của việc tạo nghiệp lành, tích lũy công đức ngay trong đời này để tránh những hậu quả khổ đau ở đời sau. Thứ ba, cầu siêu là cách thể hiện lòng từ bi đối với tất cả chúng sinh. Trong các kinh điển Phật giáo, Đức Phật luôn nhấn mạnh lòng từ bi không chỉ dành riêng cho gia đình hay người thân mà còn phải lan tỏa đến mọi chúng sinh. Khi tổ chức lễ cầu siêu, người sống không chỉ hồi hướng công đức cho người thân đã khuất mà còn cầu nguyện cho tất cả các vong linh lang thang, cô quạnh, không người thờ phụng cũng được siêu thoát. Đây là một hành động cao cả, thể hiện sự đồng cảm và kết nối sâu sắc với thế giới tâm linh, làm sáng lên tinh thần vô ngã vị tha trong đạo Phật. Thứ tư, cầu siêu mang lại sự thanh thản và bình an cho người sống. Trong nhiều trường hợp, cái chết của một người thân yêu có thể để lại cảm giác day dứt, tiếc nuối hoặc đau buồn sâu sắc. Việc tham gia lễ cầu siêu, tụng kinh, niệm Phật và làm các việc thiện không chỉ là hành động giúp người mất mà còn giúp người sống hóa giải nỗi đau, buông bỏ sự chấp trước và cảm nhận sự nhẹ nhàng, thanh tịnh trong tâm hồn. Qua đó, cầu siêu không chỉ hướng đến sự giải thoát cho người đã khuất mà còn mang lại lợi ích thiết thực cho người còn ở lại. Cuối cùng, cầu siêu là bài học nhắc nhở về sự vô thường và giá trị của hiện tại. Đức Phật từng dạy, đời người như hơi thở, như bóng câu qua cửa sổ, cuộc sống vô cùng mong manh và ngắn ngủi. Cái chết của người thân là minh chứng rõ ràng nhất cho sự vô thường của đời sống, nhắc nhở chúng ta trân trọng từng giây phút hiện tại và sống một cách ý nghĩa. Thông qua cầu siêu, người sống học được bài học về buông bỏ, không chấp trước vào vật chất hay danh vọng, và tập trung vào việc nuôi dưỡng tâm từ bi, trí tuệ để chuẩn bị cho chính hành trình tâm linh của mình sau này. Kết lại, cầu siêu không chỉ là nghi lễ dành riêng cho người mất mà còn là cơ hội để người sống thực hành lòng từ bi, hiếu thảo và trí tuệ. Nó giúp duy trì sự kết nối sâu sắc giữa hai cõi âm dương, đồng thời nhắc nhở chúng ta về giá trị cốt lõi của đạo Phật. Mọi sự khổ đau đều có thể chuyển hóa bằng tình yêu thương, sự tỉnh thức và nỗ lực tu tập. Đây chính là ý nghĩa sâu sắc mà cầu siêu mang lại trong đời sống tâm linh của mỗi con người. Quý vị thân mến, qua nội dung hôm nay, chúng ta đã cùng nhau tìm hiểu ý nghĩa sâu sắc của lễ cầu siêu trong đạo Phật và đời sống tâm linh. Cầu siêu không chỉ là hành động hướng đến người đã khuất mà còn là cách để chúng ta thực hành lòng từ bi, hiếu thảo và tự nhìn lại chính mình qua bài học về vô thường và nhân quả. Nếu nội dung này mang đến cho quý vị những góc nhìn mới mẻ và hữu ích, đừng quên bấm like để lan tỏa thông điệp này đến nhiều người hơn.
Hãy nhấn đăng ký kênh và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những video tiếp theo, nơi chúng ta sẽ tiếp tục khám phá những chủ đề ý nghĩa về Phật Pháp và cuộc sống. Trong video tới, tôi sẽ chia sẻ về cách cầu an và ý nghĩa thực sự của việc sống an lạc giữa những bộn bề của cuộc đời, một chủ đề chắc chắn sẽ khiến quý vị không khỏi suy ngẫm. Cảm ơn quý vị đã đồng hành đến cuối video. Chúc quý vị luôn bình an trong tâm và hạnh phúc trên hành trình cuộc sống. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.